Nhiều chuỗi phòng tập đóng cửa, thu hẹp quy mô, số lượng nhà đầu tư ngành gym rời bỏ thị trường gia tăng. Từ năm ngoái rồi, sống thì có 40%, còn 60% là hết. Nhiều lắm, phòng mười mấy tỷ em, phòng gần 15-20 tỷ. Người ta mở 1 tỷ hay nếu cả sẽ úp vào 1,5 tỷ, nhưng người ta bán chỉ được 700 là kịch thôi. Vì sao ngành gym lao đao? Nhưng ngày xưa họ sẵn sàng chi những cái gói tập từ 50 trở lên cho tới tầm 200, nhưng bây giờ thì họ sẽ hạn chế chi hơn. Ế khách liên tục từ năm ngoái, cầm cự gần 1 năm khi doanh thu giảm 50%. Anh Quang Tạo tại Hà Nội quyết định sang nhượng lại phòng tập của mình. Doanh thu đợt đấy thì nó giảm 50% so với những cái ngày đầu tiên. Ngày trước mình ở đây bắt đầu làm một cái phòng tập nhỏ, làm ở chung cư, sau dịch mình làm rất là tốt. Nhưng mà sang năm thứ 2, thứ 3 thì nó sẽ chậm hơn. Nó cũng bập bõm thôi. Thực ra chủ yếu là bên này ở ngoài vẫn có nhưng mà không nhiều. Khu này là tài chính của mọi người có chứ không phải là không có đâu. Thì các sở thích yêu thì nó cũng là một phần. Không chỉ anh Tạo, đây là tình trạng chung của nhiều chủ phòng gym. Anh Tiến Thắng, một môi giới sang nhượng phòng tập cho biết, hơn 10 năm vừa kinh doanh vừa là môi giới. Lần đầu tiên thấy tình trạng 60% người kinh doanh phòng tập tháo chạy khỏi thị trường. Con số này tăng gấp đôi so với trước dịch Covid-19. Từ năm ngoái rồi, sống thì có 40%, còn 60% là hết. Nhiều lắm, phòng mười mấy tỷ em, phòng gần 15-20 tỷ. Có phòng sẽ lỗ đến 50%, 30-40% trở lên đến 50%. Nó lỗ tiền nhà rồi tiền máy. Người ta mở 1 tỷ hay nếu cả sẽ úp vào 1,5 tỷ, nhưng người ta bán chỉ được 700 là kịch thôi. Lắm chỗ người ta sang nhượng còn phải nuôi lại khách. Cũng có những người ta mua, người ta làm lại. Theo số liệu từ đơn vị phân tích thị trường Vietdata, ngành gym tại Việt Nam tăng trưởng với tốc độ trung bình hàng năm khoảng 20%. Lĩnh vực này được chia thành nhiều phân khúc khác nhau, từ phòng tập của các thương hiệu lớn dành cho người có thu nhập cao đến phòng tập bình dân. Tuy nhiên, phần lớn thị phần nằm trong tay các thương hiệu cao cấp. Gần đây, hầu hết các phòng tập lớn đều thu hẹp quy mô hoặc không thay đổi số lượng câu lạc bộ. Điều này cho thấy ngành gym đang có dấu hiệu chững lại. Mới đây, nhiều chuỗi phòng gym như Fit24, Get Fit Gym and Yoga thông báo dừng hoạt động kinh doanh vì những lý do khách quan bất khả kháng. Một số người kinh doanh phòng gym tại thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết, nhiều phòng tập ở phân khúc tầm trung cao cấp phải đóng cửa hoặc ở trạng thái cầm cự. Nguyên nhân chính do lượng khách sụt giảm và số tiền khách sẵn sàng chi tiêu cho thẻ gym cũng đang eo hẹp dần. Anh Công Bình, nhân viên sale tại một hệ thống phòng tập cao cấp cho biết, từ đầu năm đến nay, mức chi của khách giảm 50-90%. Nếu trước khách sẵn sàng chi 50-200 triệu đồng cho gói tập Luxury, thì nay đa phần chỉ chi dưới 20 triệu. Sau dịch tầm đầu năm 2023, 6 tháng thì mọi thứ rất là ok, mọi người rất là mạnh tay chi tiền những khoản về thể dục á. Nhưng mà sau đó thì kinh tế nó đi xuống một chút xíu là người ta sẽ cẩn trọng hơn cho cái việc chi tiền. Không phải là người giàu không còn tiền, mà họ sẽ kỹ hơn trong cái việc chi tiêu á. Ví dụ như ngày xưa họ sẵn sàng chi những cái gói tập từ 50 trở lên cho tới tầm 200. Còn PT thì họ có thể mua những gói rất là cao, ví dụ như là 200-300 session chẳng hạn, thì nó cũng tiền khoảng là 7-80 triệu cho tới 100 triệu đi. Nhưng bây giờ thì họ sẽ hạn chế chi hơn về những khoản này. Họ sẽ chi cái gói tầm khoảng là 10 mấy triệu đổ lại. Doanh thu mà từ thời điểm mà trước dịch của em có thể là 15 cho tới 16 ngàn đô cho một tháng, thì bây giờ nó còn chỉ tầm khoảng là 9 tới 10 ngàn đô một tháng thôi ạ. Ví dụ ngày xưa em có thể tính được một tháng dao động tầm khoảng 10 tới 12 khách hàng mới, còn bây giờ thì tầm khoảng là 4-5 khách hàng mới thôi. Điều này dẫn đến việc thu không đủ bù chi hoặc tỷ lệ lợi nhuận trên chi phí quá thấp. Bởi lẽ vốn đầu tư ban đầu để mở cơ sở tập gym khá lớn, lên đến hàng tỷ đồng, chưa kể chi phí cố định hàng tháng như tiền mặt bằng, tiền bảo trì máy móc, nhân viên cũng hàng trăm triệu đồng. Ế khách là nguyên nhân chính khiến ngành gym lao đao. Mô hình kinh doanh này đòi hỏi chi phí đầu tư và vận hành lớn, trong khi nguồn thu từ việc bán thẻ tập sụt giảm, dẫn tới thu không đủ bù chi hoặc tỷ lệ lợi nhuận quá thấp. Cũng phải đóng 2 trong 3 phòng gym của mình ở Hà Nội, anh Tiến Thắng nói, chi phí vận hành khổng lồ mỗi tháng, trong đó chủ yếu là tiền mặt bằng đã lem hết vào doanh thu. Hai cái bán thì nó có 200 mét thôi. Nói chung đầu tư của gym thì chỉ rưỡi một cái, vận hành và tiền mặt bằng. Tổng cả chi phí hai cái đây là 75-80 triệu, tất cả các thứ. Thì đấy chủ yếu là mặt bằng mà. Hai cái của anh kia là mỗi cái là 20 triệu một cái đi. Chi ra thì sẽ là 35-40 triệu trở lên, mà thu vào nó không được, nếu thu vào nó khoảng được có 10 mấy triệu một tháng đến 20 triệu tháng. Mình năm ngoái anh có tiền túi mình duy trì của mình mỗi tháng mình vài chục triệu cũng không có ít đâu, không kia mà tốn lắm anh. Bây giờ còn đang nợ hơn 100 triệu thì vay bên ngoài, rồi mình đi làm việc khác mình trang trải sang.
Còn cái trang bị nó đắt lắm, đầu tư hơn tỷ bạc thì anh lấy tiền đấy về anh làm việc khác hơn, nhàn hơn. Chi thêm tiền quảng cáo và giảm giá gói tập để xoay sở tăng thu cũng bất thành. Anh nói đang tìm cách sang lại cơ sở cuối cùng. Cái quảng cáo khoảng 6 triệu một tháng, không có khách mới đấy. Khuyến mãi ví dụ đâu 3 tháng là khoảng độ 1,2 triệu thì xuống còn tầm 700 800. Mình không thấy cái lượng khách nó dồi dào lên thì mình quyết định bán. 5 tháng đổ về thôi. Mình không thể trụ được nữa, quyết định đóng 2 phòng bé anh để là một cái phòng lớn. Cứ là mệt lắm em. Bây giờ anh mà có ai mua, gặp khách mà được giá anh bán, anh lỗi thì anh bán, còn lỗi nhiều thì anh có để lại. Tại vì nó là đem lại cái lợi nhuận của mình quá ít. Chi phí vận hành hàng tháng lớn chủ yếu nằm ở mặt bằng, dẫn tới các phòng tập quy mô càng to càng chịu tổn thất nặng. Môi giới chuyên mảng sang nhượng phòng tập cho biết, phần lớn nhóm rời bỏ thị trường là các phòng tập có mặt bằng lớn. Nói chung ở cái phòng những nghìn mét trở lên, quy mô của cái phòng gym mà lỗ là chủ yếu cái phòng hơn 1000 mét. Cái chủ yếu là cái chi phí lớn của mặt bằng đấy là cái cốt yếu. Cái nhỏ hầu như là nó lãi ít thôi chứ không lỗ mấy đâu. Quán ăn này 50 mét nhưng mà phòng gym có 50 mét mà thôi được em. Quán cà phê 100 mét mà được, phòng gym 100 mét mà thôi được. Cái phòng gym nó toàn 500-600 nghìn mét vuông. Người ta mở nhiều thì nó sẽ có những cái chi phí nó rất là tốn kém. Ví dụ mà 1000 mét sẽ thuê hết khoảng 100 triệu rồi. Thì người ta vận hành và nữa là nhân viên các thứ là người ta sẽ vận hành với khoảng 170 triệu. Nếu mà người ta thu tháng không được 300 triệu thì lên đến 400 triệu đến 500 triệu thì người ta hầu như người ta sẽ bị lỗ. Bây giờ đông phòng gym đi thì người ta lấy đâu được, nhiều người tập được, không nhiều người tập thì mình lấy đâu ra khách được. Cái này nó có lãi ở cái lãi ở cái TV, cái huấn luyện viên mà cá nhân ấy, thì người ta không có tiền thuê thì lấy đâu là người ta ấy được nữa. Một số người kinh doanh phòng tập gym tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết, để duy trì hoạt động, nhiều phòng tập chấp nhận khuyến mãi đến 60-70% chi phí. Theo thạc sĩ Trần Anh Tùng, trưởng ngành quản trị kinh doanh trường Đại học Kinh tế Tài chính thành phố Hồ Chí Minh, các môn thể dục ngoài trời như chạy bộ, chèo thuyền, chạy xe đạp đang là xu hướng vì vừa gần gũi, vừa tiết kiệm lại tiện dụng. Thế nên phòng gym không còn nhiều đất để hoạt động. Chuyên gia thị trường Phạm Trình nhận định, nhiều chuỗi phòng gym đóng cửa do thua lỗ bởi các khoản thu từ việc bán thẻ thành viên hầu như không bù đắp nổi tiền thuê mặt bằng, khấu hao thiết bị và chi phí hoạt động. Ngoài ra, trong lúc kinh tế còn khó khăn, giảm chi tiêu vẫn là xu hướng chung nên nhiều người không mặn mà bỏ tiền để tập gym. Theo chuyên gia, kinh tế năm 2024 được cho là vẫn tiếp tục gặp khó, áp lực lên các hệ thống tập luyện sức khỏe vẫn còn tiếp diễn. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai.